Giọng đọc trung tâm không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Thật nực cười với lý do mà các vị ở tòa đưa ra để ra bổng cho hai tên yêu râu xanh này, bất chấp khẳng định từ bệnh viện rằng nạn nhân đã bị xâm hại tình dục. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Được biết, phán quyết trên được đưa ra vào năm 2017 nhưng chỉ được dư luận biết tới từ hôm mùng 5 tháng 3, khi Tòa án tối cao Italy ra lệnh hủy bỏ phán quyết và tái thẩm. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Bộ Tư pháp Italy đã ra lệnh điều tra sơ bộ về phán quyết của tòa án này. Ngày 14 tháng 3, phán quyết này đã gây làn sóng phẫn nộ ở Ý và ngay lập tức, người dân kéo đến biểu tình bên ngoài tòa án Ancona hôm thứ Hai đầu tuần. Bản án của tòa phúc thẩm đã được ban hành từ năm 2017 bởi một ban hội thẩm toàn nữ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Tuy nhiên, lý do nữ nạn nhân quá xấu chỉ mới được công khai gần đây sau khi tòa án cấp trên ở Ý tuyên bố hủy bản án này và yêu cầu tái thẩm vụ việc. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Ngày 13 tháng 3, Tòa án Giám đốc thẩm cho biết căn cứ của lệnh tái thẩm sẽ được công bố vào tháng sau. Diễn biến của vụ việc như sau. Năm 2015, hai người đàn ông Peru bị kết án cưỡng hiếp một phụ nữ Peru tại thành phố cảng Ancona, miền trung nước Ý. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Tuy nhiên, tòa phúc thẩm không công nhận bản án đã tuyên và cho rằng người phụ nữ không phải là nhân chứng đáng tin cậy. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cùng với phán quyết, tòa án ghi chú rằng các nghi phạm cảm thấy cô không hấp dẫn và quá nam tính. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Bản án trích lời một trong các nghi phạm rằng người phụ nữ không hấp dẫn và anh đã lưu cô với cái tên Viking, tên gọi chỉ những nhà thám hiểm, thương nhân, chiến binh hoặc hải tặc đến từ bán đảo Scandinavia có đặc trưng là vóc dáng cao to vạm vỡ, NV, trên điện thoại di động của mình. Kingia Molinaro, luật sư của người phụ nữ, cho biết cô đã kháng cáo lên tòa giám đốc thẩm, đồng thời cho biết không thể chấp nhận những ghi chú của tòa về ngoại hình của mình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Luật sư Molinaro cho biết người phụ nữ đã trở về Peru. Cô bị chấn thương bộ phận sinh dục và phải khâu lại vùng kín sau vụ việc. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Luật sư của cô gọi lý do các thẩm phán đưa ra là ghê tởm và đệ đơn kháng cáo lên tòa án tối cao. Tôi đã đọc phán quyết năm 2017 và đó là lý do chúng tôi đệ trình lên tòa án tối cao. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Thật kinh tởm khi đọc nó. Các thẩm phán bày tỏ nhiều lý do để tha bổng cho họ nhưng một trong những nguyên nhân là các bị cáo nói rằng họ thậm chí không thích cô ấy vì cô ấy xấu xí. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Họ cũng viết rằng bức ảnh của người phụ nữ đã phản ánh điều này, luật sư của nạn nhân bức xúc. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Viettel. Điều tồi tệ nhất là thông điệp văn hóa đến từ 3 nữ thẩm phán đã tha bổng cho hai người đàn ông này vì họ quyết định rằng họ không muốn cưỡng hiếp ai đó có vẻ ngoài nam tính, một người phụ nữ trong đám đông biểu tình bày tỏ. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Quả thực chỉ nghe đến lý do mà những tên yêu râu xanh này đưa ra cũng đủ để người nghe cảm thấy kinh tởm. Dù ngoại hình đối phương có như thế nào đi nữa cũng không một ai có quyền phán xét một người dựa trên những khiếm khuyết của họ, đằng này lại là những vị thẩm phán cầm trịch công lý. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Đáng nói hơn cả tất cả 3 vị thẩm phán này cũng đều là phụ nữ. Dù có ngoại hình xinh như diễn viên hay khuyết tật, xấu xí đi chăng nữa thì họ cũng là con người, cũng là phụ nữ. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel.
và hành vi tấn công tình dục một người khác, dù thế nào đi nữa cũng là cưỡng bức, không thể được tẩy trắng một cách trắng trợn bằng lý do ngoại hình xấu xí.